Vâng, xin kính chào quý vị và các bạn. Rất vui vì lại được gặp quý vị và các bạn ở trong video ngày hôm nay. Ngày hôm nay tôi cũng vừa mới nhận được một viên pin của một anh khách. Đây là viên pin Lenovo 10V8. Trước khi viên pin này được mang đến để tôi xử lý thì anh khách này đã cố gắng tháo ra để sửa nhưng mà không được. Thì bây giờ tôi cũng đã tháo sẵn ra rồi. Mời quý vị xem. Rồi thì viên pin này anh khách đã tự tháo ra và tự xử lý nhưng mà không thành công. Viên pin này sau khi tôi kiểm tra thì có hai vấn đề. Một, bạn khách này đã tháo rất là dữ dằn luôn, gần như là xước hết các cái cell pin, vỏ pin này. Và tháo như này thì nếu chúng ta dùng một thanh kim loại tháo cũng khá là nguy hiểm nhá. Và vấn đề thứ hai là vấn đề này cũng khá là nghiêm trọng. Đó chính là anh khách đã câu dây trực tiếp vào chân dương của cái phần mà bo nối với main. Thì thông thường một viên pin 11V thì nó sẽ có 3 cặp cell, và 3 cặp cell này gắn với nhau gọi là một khối pin. Gần như tất cả các khối pin mà dành cho laptop thì đầu âm của khối pin này sẽ đi qua cuộn dây, đây là cuộn dây này, và sẽ nối trực tiếp với đầu âm của cái phần bo mà nối trực tiếp vào laptop. Thì bây giờ tôi sẽ đo cho quý vị xem. Đây, tôi sẽ đo cho quý vị xem luôn. Như vậy là đây là hai chân âm. Vâng, đầu âm thì đi qua cuộn dây và nối trực tiếp vào phần bo. Còn đầu dương thì như thế nào ạ? Đây là đầu dương của toàn bộ khối pin. Thì nó sẽ đi qua cầu chì. Đây là phần cầu chì này, cái con ba chân này này. Và đây là phần mà con chip điều khiển. Và khi con chip này mở ròng thì nó sẽ đi qua hai con phét và sẽ đi trực tiếp vào đầu dương của main. Cái phần này là phần kết nối với main. Như vậy thì cái chân dương từ khối pin này sẽ đi qua cầu chì và đi qua hai con phét và mới đến được cái chân dương của main. Đấy. Thế thì trong trường hợp này anh khách của tôi thì anh đã câu trực tiếp cái phần dương của khối pin thẳng vào cái chân nối với main luôn. Thì anh ấy làm như thế này thì có nghĩa rằng là toàn bộ cái mạch này là không có tác dụng nha quý vị. Anh ấy câu trực tiếp, nó giống như là có một khối pin mà đấu thẳng trực tiếp đầu âm và đầu dương vào máy tính luôn. Thì làm như thế này thì cái mạch này gần như là không có. Thế thì cái trường hợp này thì khá là nguy hiểm thưa quý vị. Tôi mong rằng là sau này quý vị đừng có làm như vậy. Bởi vì nếu như mà chúng ta đấu thì nó sẽ không chạy được rồi, nhưng khi mà chúng ta làm không cẩn thận thì nó sẽ là chập cháy, gây hỏng laptop hoặc là sẽ gây những cái hậu quả nguy hiểm hơn. Nhân đây thì tôi cũng sẽ sơ qua một chút về cái viên pin này và cái khối mạch này. Thì đây là một khối pin và sẽ có một chân, hai chân, ba chân và 4 chân để nối với mạch. Và một trong 4 chân này khi mà bị ngắt kết nối thì cái mạch này nó sẽ khóa lại. Và không phải cái mạch nào mà khi chúng ta ngắt kết nối nó cũng khóa lại, nhưng mà phải đến 90% là các mạch của các viên pin đều khóa lại. Thì sau khi mà tôi thay một cái khối cell mới này vào thì bắt đầu là tôi sẽ kết nối với máy tính và mở phần mềm ra, mở khóa ra và lại nạp lại phần mềm cho nó. Thì cái con chip này nó sẽ điều khiển, nó mở dòng xả dòng sạc qua cầu chì và qua hai con phét này. Thì lúc đấy viên pin này mới hoạt động bình thường. Và để bây giờ thay thế cho khối cell này thì tôi sẽ dùng 6 cell 18650. Đấy, phía sau nữa. Thì 6 cell pin này tôi đưa vào trong một cái khuôn để cân bằng. Toàn bộ đầu dương này kết nối với nhau và toàn bộ đầu âm này kết nối với nhau để cho 6 cell pin này bằng điện áp với nhau. Rồi thì trước khi mà lắp vào thành một khối thì tôi đã quấn cách điện và cách nhiệt cho cái đầu dương của viên pin. Rồi thì tôi cũng vừa mới hàn các cell này lại thành một khối. Thì đây là các cái mối hàn mà tôi đã hàn xong bằng máy. Thì bây giờ tôi sẽ dàn các cái khối cell này ra để khối cell này theo đúng như cái khối cell cũ. Và tôi đánh dấu các cái điểm mà hàn lại. Vâng, và như vậy thì tôi cũng đã hàn xong cái khối pin này. Và bây giờ tôi sẽ ép nó lại. Đấy, y chang luôn nha quý vị.
Vâng, và cái phần dây câu này thì tôi cũng sẽ loại bỏ luôn. Vâng thưa quý vị, như vậy thì tôi cũng đã vừa mới gắn thành công cái mạch này vào khối cell mới. Thì bây giờ tôi sẽ kết nối với máy tính để nạp phần mềm nha. Vâng thưa quý vị, như vậy thì tôi cũng đã vừa mới kết nối viên pin này vào trong hệ thống máy tính. Và tôi được các thông số như sau. Thứ nhất là viên pin này chỉ còn có 2%. Đấy, thứ hai là dòng sạc và dòng xả đã bị khóa. Đấy. Thứ ba là thông số như là đây là đã sạc xả được 971 lần này. Và đây là điện áp của 3 cell pin. Rồi thì bây giờ tôi sẽ chạy phần mềm cho viên pin này nhá. Vâng, như quý vị đã thấy trên màn hình máy tính thì viên pin này đã mở dòng. Như vậy có nghĩa rằng là con chip này đã mở dòng để chuyển điện áp dương về phía chân dương, và đồng thời thì hai con phét này cũng đã mở. Tuy nhiên là tôi vẫn chưa sạc xả được và tôi nghi rằng là cầu chì này đang bị đứt. Thì bây giờ tôi sẽ đấu lại cái cầu chì này nhé. Tôi sẽ đấu hai dây này vào với nhau, ngắt bỏ cái dây còn lại này đi. Rồi thì bây giờ tôi sẽ kết nối với máy tính để thử xem nó đã sạc xả được chưa nhé. Vâng thưa quý vị, và tôi đã vừa đấu xong cầu chì và tôi cũng vừa kết nối lại với máy tính. Và bây giờ tôi sẽ thử sạc xả nhé. Rồi, ok rồi thưa quý vị. Như vậy là âm 1000, có nghĩa rằng là mạch đang xả ok. Và tôi sẽ chuyển sang dòng sạc xem thế nào. Và cũng đã sạc được rồi nha quý vị. Rồi thì tôi sẽ quay lại cái phần này cho quý vị nhìn kỹ hơn. Đây là viên pin đang được kết nối. Và đây là máy sạc xả. Thì tôi sẽ xả thử này. Đấy, 1A nhá. Và bây giờ tôi sẽ sạc thử luôn. Rồi cũng 1A luôn nha quý vị. Vâng thưa quý vị và các bạn, như vậy thì tôi cũng vừa mới chia sẻ với quý vị và các bạn cách để làm lại viên pin này và chạy phần mềm cho nó. Thì bây giờ thì tôi cũng sẽ lắp lại và trả cho anh khách thôi.